coi tác phẩm cái cây, có thể gọi đây là cây phôi, gọi là cây phôi cổ thụ, cây phôi và cây lớn đã có thân gỗ rồi các bạn ơi. Sẽ là giới thiệu các bạn cái góc view này. Đây là khu vực bạn em trai của mình ở Sóc Trăng, mấy tên Cao Viên có sở thích đam mê về bonsai dừa. Thì nó đã đi cái đoạn đường xa ở dưới Sóc Trăng đó, mang lên đây và đặt cái cây thì em Viên phải chạy đi xa mấy chục cây số để đi bước những cái cây có thân gỗ dài này rồi tiến hành bắt đầu chơi thử coi xem như thế nào. Cái giai đoạn đầu nó cũng gian nan đó, cây sống hay là cây khỏe hay là cây yếu như thế nào cũng chưa biết. Cái bầu rễ này nó cỡ này thôi, mới bứng lần đầu tiên cho nên là nó sẽ có những cái là mình còn phải học hỏi và còn phải rút kinh nghiệm nhiều lắm. Nó sống được là mừng các bạn. Bây giờ có những cái nào mình chia sẻ với mọi người như vậy. Cái này là mình đưa vào cái cuộc chơi mình cũng rất là thú vị các bạn. Nhưng mà cái chậu mà nó to to đó mới được là mình phải quy hoạch lại cái bộ lá của nó. Thứ hai nữa là phải nuôi rễ, và cái quan trọng nhất trong thời điểm này bây giờ làm thế nào để cho những cái em ở đây là nó tồn tại sống, sau đó mình tính tiếp cái phần khác. Bây giờ thì mời tất cả các bạn mình đi xem kỹ hơn ha, sẽ cắt cái này ra cho các bạn xem. Bây giờ mình tiến hành mình rọc cái này ra để coi em Viên này em bứng giữ cái bầu như thế nào. Nói chung là mình thấy làm cái này quấn cái này cũng có tâm đó, khá là kỹ. Em Viên sẵn có được dịp công tác lên cho nên mới chở lên những cái cây này luôn. Mình ghé nhà chơi được một chút tại vì lo công việc phải đi về. Thì thôi bây giờ mình cứ khui mình gỡ này ra cho mọi người xem ha, coi bên trong đây nó như thế nào. Rồi cái mình sẽ update cái video này cho mọi người xem luôn, sống hay là không sống là đều là những cái điều mới mẻ hết. Nói thật là mình chưa có kinh nghiệm trong cái công việc này cho nên vừa làm vừa thí nghiệm vừa học hỏi các bạn ơi. Khi mà các bạn xem cái video này á, nếu ai có kinh nghiệm mà để dưỡng cho những cây này mà nó sống tốt, sống khỏe thì giúp cho mình ha, comment cái cách hướng dẫn hoặc là cho mình cái số điện thoại cũng được để mình liên hệ với lại mọi người, với lại các bạn để mình xin ý kiến, học hỏi kinh nghiệm để mình chăm cho cái cây này nó sống tốt, sống khỏe. Còn các bạn nào mới xem cái kênh của mình á, cũng nhớ là yêu thích cái bonsai dừa, nhớ đăng ký kênh để những cái dịp sau khi mình có những cái công việc gì nó liên quan đến đam mê mình tập trung vào cây dừa bonsai á, thì các bạn cũng có thời gian để giải trí, mình giao lưu, có thêm người bạn vẫn tốt hơn mà, đúng không? Đặc biệt là trong cái lĩnh vực mà đam mê cây cảnh bonsai thì mình sẽ có thêm một người bạn, rồi mình sẽ biết có những cái dịp mà anh em mình cùng nhau giao lưu, chia sẻ những cái niềm vui trong cuộc sống. Ok, cảm ơn các bạn ha. Bây giờ để mình tiến hành mình lọc cái này ra. Đây, lọc ra đi bạn ơi. Rồi mình lọc ra, lọc ra để cho nó vô bầu nhẹ nhẹ để mình sẽ để trong đây mình có 5 cây, mình chỉ trước mắt mình sẽ để 2 cây ở ngoài, không cắt bầu, không có gì hết. Còn 3 cây mình lựa những cái bầu là nó vừa phải, những cái chậu mình có rồi đó, mình sẽ vào trước. Vì có người cũng nói là cái này mình nên để khi cắt xong mình để vậy mình dưỡng. Mình thấy nó có cái được mà cũng có cái nó chưa có hợp lý lắm, tại vì cây dừa cắt ra mình đừng có ngâm với nước cho nó bị thúi rễ thôi, chứ còn mình cho vào cái đất mà để cho nó khô khô nó vẫn ok hơn chứ còn mình để trơ trụi ở ngoài mà phơi nắng là nó đi luôn á, khả năng nó đi cao lắm, mất sức nhiều mà tội cây dừa cắt rễ sát lắm mấy bạn. Nhìn mình nóng ruột lắm nhưng mà chỉ có cách này mới mang về được thôi, chứ còn cái cây mà để bứng nguyên cái bầu bự thì làm sao mà đem về đây được, trừ khi nào mà nhà mình ở dưới đó
mình bứng kế bên đây mới đem vô được, còn mà chơi kiểu mà đem nguyên cái bầu thì nó gọi là lực bất tòng tâm mà không có chơi được. Mình phải làm theo kiểu này thôi. Nó nói chung là cũng có phần may rủi hên xui trong đó. Wow, cái cây này nó vẫn còn gáo bạn ơi, chắc khả năng là sống được đấy. Cây này vẫn còn gáo mà. Cái dừa này là để coi, dừa này cũng dừa gáo bự nè, vẫn còn gáo. Như vậy thì khả năng nó sống sót là nó ok đó các bạn. Rễ cắt như thế này là được đó. Cây này là mình nghĩ là khả năng nó sống rất là cao. Đây nó có được chút xíu thân gỗ nè. Cái này cũng chưa có phải là thân gỗ ấy đâu bạn ơi, chỉ là cái này cái bẹ của nó thôi. Nhưng mà cái khúc này sau khi mình nuôi nó sống lên thì chắc chắn cái chỗ này nó sẽ tự động nó hóa lại cái gọi là cái thân có cái củ tỏi, thân gỗ á. Được, cây này khả năng mình chơi được các bạn ơi ha. Đây nè. Rồi các bạn xem cái này nhớ tặng cho mình một like nha. Những cái điều kỳ thú về cái thú chơi đam mê dừa. Thứ nhất là dừa bonsai mini. Thứ hai là bây giờ cái này có thể là mình sẽ rút lá lại để cho thành những cái cây dừa bonsai cổ thụ có thân gỗ. Thì cái lá này nếu mà cây dừa này sống thì chắc chắn mình sẽ rút lại được các bạn. Mình đã làm rồi cho nên có kết quả luôn rồi. Trong cái video sắp tới mình sẽ chia sẻ với bạn là cái cây dừa 2 đọt của mình. Rồi mình đã rút lá từ cái cây dừa lá dài cao. Và bây giờ nó sắp trở thành cái cây mini rồi. Các bạn đón xem những cái video sắp tới của mình nha. Đặc biệt là cái video kế đây thì chắc chắn là mình sẽ chia sẻ với các bạn cái công việc mình đã làm. Mình đã cắt và mình hạ lá như thế nào để khi mà các bạn có yêu thích mà chơi theo cái cách đó thì ít nhiều các bạn cũng trang bị được một số cái kiến thức và cái cách mình đã làm để mình đạt được kết quả nó ok hơn. Chứ không thì nhiều khi mình cứ thấy vậy mình tưởng tượng ra mình làm cây nó chết nó uổng lắm, phí lắm các bạn ha. Rồi bây giờ mình tiến hành thôi. Cái này thì công đoạn này thì đơn giản. Các bạn nhớ nha, khi xem cái này trong số các bạn có ai mà có kinh nghiệm về cái này thì chia sẻ với mình, để mình còn có 4 cây nữa. Lần bữa nay mình đi vô thử cái này, mình up video lên để mình trông chờ những cái ý kiến của những cái người đi trước. Ai mà biết cái cách nào mà làm hoặc là cái thêm cái dưỡng gì đó, thì giúp cho mình. Một là comment xuống cái cách làm, hai là cho mình số điện thoại, mình sẽ điện thoại trực tiếp để xin ý kiến của mấy người anh em mà đã đi trước cái này ha. Rồi cái video của mình tạm thời đến đây là kết thúc. Mình sẽ update nó liên tục, khoảng chừng 2 tuần mình sẽ quay cái video để mình chia sẻ lại coi cái cây này nó như thế nào các bạn. Còn bây giờ thì mình chủ yếu mục đích là mình để cho cây nó nằm im trong đây, rồi giống như nó cần thời gian để mà dưỡng. Nếu mà bên trong nội lực của nó đủ lớn thì nó sẽ sống và nó phát triển. Ok, hẹn gặp lại các bạn trong cái video clip sau nha. Chào tất cả mọi người. Rồi nhớ đậy lại nha, đậy nó bị nắng á, các bạn nó dễ tổn thương lắm. Cái cây này mình đậy lại thì còn nó sẽ hạn chế được rất là nhiều thứ. Cho nên những cây mới, kể cả những cây mới lên chậu cũng vậy, mình cứ che mát cho nó mấy ngày cho nó ổn định hết đi, rồi bắt đầu muốn làm gì làm các bạn. Không, đó, cứ làm cái kiểu vậy như vậy thì khả năng của nó, nếu mà bên trong của nó nội tại nó sống thì nó sẽ rất ok. Còn nó đã đi ở bên trong rồi là không có cách nào mình cứu được hết.